Mẹ chuẩn bị đi chợ, mới có đi với mẹ không? Đi nào. Rồi, mẹ mặc đồ vào. Rồi, từ từ nhá, để mẹ mặc đồ đã rồi mẹ đội nón cho biết đi nha. Rồi. Biết đi với mẹ nha, mình đi siêu thị nha, mình mua chuối, mua khoai nha, để ăn nha. Rồi. Để mẹ lấy nón lại ngồi đây đội cho biết nha. Mình đi nha. Rồi. Rồi in. Rồi nón này. Rồi đi nha. Rồi mình đi nào. Nhưng mà nó để nó cũng hạt dở. Rồi 26 lấy cái này 6 nghìn đi. Ôi rồi có con khỉ. Đâu mà chuối đi ba, đâu nắn bẩn chuối ăn. Không hà mà bà chặt rồi mà. Thật là. À đấy. Hỏi nó biết không em? Hỏi nó biết không? Nó về đi nữa hả? Nó đang nghe, nó đang nghe. Đấy. À. Hay vậy. Để thì 13 chục đi. Tôi có một cô không còn tiêu được nữa. Mà cô cứ nghĩ rất là khỏe. Đấy là hả? Cô có đang gì? Vậy Mỹ mình cắt nón nào. Rồi Mít ngồi đây để mẹ thay đồ đã rồi. Mẹ vào mẹ nấu cho Mít ăn nhá. Đi ra đây nấu ăn với mẹ nha. Ngồi đây nha, mẹ nha, mẹ nấu cho Mít ăn nha. Ngồi đây đừng có nghịch nha Mít.
Rồi Mít ra đây ngồi nhá, để mẹ chuyển bếp nha. Ở đây kiến quá. Rồi Mít lên đây ngồi. Rồi, mẹ để bếp lên đây. Rồi Mít ngồi đây nha, để mẹ chuyển bếp nha. Kiến quá Mít ơi. Mẹ chuyển bếp ra đây này, ở trong kia là kiến quá trời luôn. Sao vậy? Mít ngồi ghế đi. Ngồi xuống ghế đi, chờ mẹ xíu nha. Mít ơi, Mít ngồi xuống đây ghế nhé, rồi chờ mẹ tiến cho mẹ xíu nha. Rồi Mít ngồi đây chơi đi, rồi mẹ nấu cho Mít ăn. Được chưa? Không ngồi chơi thì ngồi đây nhóm lửa với mẹ nha, rồi mẹ nấu cho Mít ăn. Ngồi đây có khói không? Ngồi đây mẹ ôm. Rồi, qua đây ngồi nhá. Sao lại lít mà. Nó còn đây với mẹ luôn nè. Rồi ngồi đây chờ nước sôi nhá. Rồi. Chờ xíu nhá, khoai chín mẹ lấy Mít ăn nhá. Rồi. Vậy chứ cũng sắp chín rồi đấy. Chờ xíu. Mai mẹ Mít này nhìn này, sôi này, Mít này. Nhìn lấy nhanh chưa này, sôi rồi này, nó phải sôi rồi đấy. Sôi lăn tăn rồi đấy, sắp vậy là cũng nhanh chín lắm. Lửa to rồi nhanh sôi này, nhanh chín rồi. Cho mẹ xem coi chín chưa nào. Nhanh sôi nhỉ. Sắp chín rồi đó Mít chờ một xíu nha. Cái tay Mít mới làm gì mà dơ này. Hả, dơ quá này. Đây nha. Đó chưa? Đó chưa? Mới nhìn cái gì đây? Có cái gì đâu? Hả? Biết nhìn vậy gì vậy? Hả? Bụng chưa? Chờ mẹ xíu nha. Mẹ coi coi chín chưa nào. Rồi chín rồi đấy. Chín rồi Mít ạ. Rồi sắp được ăn rồi. Chín rồi mẹ gắp vào đây nha. Biết ngồi im nào. Nóng lắm, nóng đấy. Nha, biết ngồi im nha. Mẹ lấy cho em nóng lắm đấy.
ngồi dưới này, ngồi dưới này. Chờ bé xíu nha, đang nóng lắm. Chờ tí nha, mẹ thổi đã, rất là nóng. Không, mẹ cầm cho, nóng lắm. Biết cầm được không? Không con. Rồi, đây mẹ cầm cho biết nào. Không, cái này vỏ đây mới được ăn nhá. Này biết ăn này. Ngon không biết? Ngon không con? Chín rồi đấy. Ngồi bên đây à? Đúng rồi. Ngồi đây, ngồi đây, đúng rồi. Thế này ngồi với mẹ hả? Không ngồi bàn hả? Để mẹ con miếng rồi, chín rồi. Từ từ nhá, để mẹ thổi đã. Lấy mẹ ăn miếng này đi, mẹ thổi đã. Phải thổi mới ăn được nha. Rồi mẹ để đây cho nó nguội rồi mẹ lấy cái nước ăn này. Không, mẹ ăn miếng này đi, đây là vỏ mà. Không phải đâu, vỏ đấy. Đây. Ngon rồi, ngon rồi. Này. Mí không ăn nữa hả Mí? Hả? Mí không ăn nữa hả? Mí ăn nè, mẹ bóc miếng này.